khả năng tới, vô khả năng tới rồi, thua anh rồi. Mấy rồi thì chậu chứ, rồi thì chậu chứ. Mấy con đam xanh này kia bên này. Mấy con đam nó chấm đá bây giờ. Tới mai bây giờ, mấy con đam này. Quay con đam xanh nó chấm bây đã rồi.